mình sẽ thử thách làm slime một nào nhé các bạn. Và đây là những nguyên liệu slime một nào đây. Và đây là keo hồ dán này. Kia mấy cái này là hơi nhạt các bạn. Và cái này là dung dịch. Cái này là vì mùi thơm. Đấy, mình không có cham nào cả, mình dùng tắm cốm này. Cái hộp đựng thì màu trắng, không có màu xanh này cả. Cái đồ khuấy là màu xanh luôn. Cái shop này màu xanh. Tất cả màu này màu xanh luôn. Và mình sẽ bắt đầu nha các bạn. Trước tiên mình sẽ bỏ keo. Yeah, nó nổ tung luôn. Tôi đổ hết luôn nha bạn. Và mình quên cái nước nha các bạn. Nước nữa. Mình sẽ đổ nước nha bạn. Thêm nước này. Cho nó dẻo. Và mình sẽ khuấy đều lên. Và cách mình như thế thôi nha bạn. Và tiếp theo là màu, đổ màu. Cho nhạt. Và tiếp theo mình sẽ bỏ hương vị nha bạn. Đây là mình không có hương vị nào cả, chỉ là nước giặt quần áo nhé các bạn. Màu xanh biển luôn. Mùi thơm. Cái mình sẽ bỏ dung dịch. Tí nữa mình sẽ làm thêm dung dịch các bạn. Để thêm dung dịch này đã. Để thêm đậu ít luôn. Đó, thành slime rồi. Slime lỏng á. Để mình làm xem dung dịch loãng nha bạn. Và mình đã làm dung dịch loãng đây nhé bạn. Rồi. Chắc là slime lỏng rồi các bạn nhé. Thêm dung dịch hết luôn. Này bên trong rồi mà. Slime lỏng rồi các bạn.
Và mình thêm dung dịch nữa nha bạn, thêm dung dịch loãng vì nó chưa thành công lắm. Thêm vì cái này hơi cứng các bạn, vì tại mình bỏ dung dịch nhiều quá. Dung dịch loãng, slam loãng các bạn, slam lỏng, nói sai từ rồi. Mình chính cái thiền này chắc mình bỏ nhiều nước hơn dung dịch, tự nhiên bỏ nhiều nước hơn dung dịch rồi, vừa sẽ là keo và cồng nhiều nước nữa. Và mình sẽ lấy ra nha các bạn. Và lúc khi mình lấy ra từ hộp này thì nó đã thành công nha bạn, với lâu một tí. Đây, đã thành dung dịch slam lỏng. Nhưng không lỏng cho lắm nhưng mà chọc ở đây là mát, tiếng to nữa. Hơi chín một tí, chơi một tí là hết chín rồi. Chơi xíu. Và mình sẽ đăng ký slam này nha bạn. Đây là lấy ra hết. Oops. Và mình đã lấy mấy cái này nha bạn, làm như thế này cho đẹp. Còn cốm nữa, cốm này. Mình chỉ có một cái thôi. Đây. Và khi mình bỏ cái shop này, mình tưởng là làm slam thường là thế là làm thành slam lỏng, thế là mình không bỏ các bạn. Lúc nào mình sẽ làm slam thường là mình sẽ bỏ cái này cũng được, như đã sách Nhật Bản, bỏ đây rồi bóp chọc như vậy. Và mình cũng có cham màu xanh nước biển, là mình sẽ tạo thêm cham khác nha bạn, sẽ cham xanh lá cây. Và đây là cham của mình, đây 100 này. Đó, 100. Cái này từ Lego bạn nha. Wow, đẹp. Hơi chín. Mình bóp thì dính các bạn. Thế mình sẽ thêm là dung dịch loãng. Và lúc khi mình trộn dung dịch loãng không dính tay nữa. Bóp thì dính các bạn. Xin lỗi nha các bạn.
Cái này là hơi khó, chịu khó, cảm thấy khó như nào. Mình sẽ bỏ con hộp này. Và cảm ơn các bạn đã xem video này. Các bạn nhớ ấn like và đăng ký nha các bạn. Bye bye. Dính cả tay.